quyền. Bây giờ là cũng không thể trách được, không thể trách bạn, không thể trách phụ huynh, không trách tại vì khi ông nội gọi dân nó rốt luôn kìa. Thì ví dụ như là cái bạn điểm bình thường gửi về nếu mà dốt thì bị ok, còn mà thầy đúng ví dụ như gửi về thằng này bay tốt lúc đó thì cái đó không phải. Tiếp theo chúng tôi sẽ cung cấp dây an toàn cho trẻ em và dây an toàn nối dài cho quý khách trong trường hợp trong trường hợp mặt nạ tự động rơi xuống thì trần quang khách và trong phòng quý khách hãy trên vị trí của mình. Oxygen masks in cabin and toilets control automatically from the ceiling if they are needed. Kéo và giật mạnh mặt nạ gần nhất để được thông khí. Please remain in your seat. Reach up and firmly pull the mask down. Thì hiện tại tới 2 giờ người ta mới tiếp tục làm mà Đặt mặt nạ lên người ta khám nói chung em cứ đợi đi, tại vì người ta còn khám tới ngày mai được mà em lo gì. Normally, Trang dây qua đầu và giữ chặt dây giữ mặt nạ. wire securing the elastic band around your head. Quý khách đeo mặt nạ cho mình trước, sau đó trợ giúp trẻ em hoặc khách đi cùng. Only when Okay, the okay, mask em is secure lại should một you lúc assist review children em or còn fellow nếu mà passengers. em đợi không được trong trường hợp đó thì em sẽ về việc nhà vệ sinh để mình nhưng mà chắc chắn là người ta sẽ làm tới chiều tại vì chiều này công viên khám mà. Quý khách vui lòng chú ý cửa thoát hiểm gần nhất đối với mình. In the cabin, there are emergency exits on the aircraft Nó at hết the là front, khoảng 4 giờ. center, and the rear. The exit lights are located in the ceiling at each exit area and door frame. Please take a few seconds to Nếu mà chạy familiarize về việc yourself chị with Phương the vậy bạn area. nhà máy bay đi Hà Nội em nói chị Phương quên lắm rồi nó to nó sức khỏe là cái gì anh gọi cho In the event of emergency, the escape pod marking lights will come on to guide you to the exit. Quý khách không được mở cửa máy bay nếu không có yêu cầu của nhân viên hoặc không phải trường hợp khẩn cấp. You are requested not to open the aircraft door without vivid attendance required or not in case of emergency. cả 7 tháng nay nó sẽ tiếp tại vì ông tính ông nói là bây giờ chỉ có cách nào hỏi ông biết con giống như là bây giờ hỏi cũng được mà tại vì bệnh nó đang sản sinh lại mà nó không nhận quay đâu đã được cả 7 tháng nay rồi thì vẫn vẫn tiếp tục phải thay đổi rồi thì nó sẽ chính thức luôn rồi nếu mình phải rút lại công việc cũng chỉ có 60.000 thôi Giờ biết nhiêu không? Không thể lên 30, lên cho đến 70, tổng cộng 100. I'm pulling out the red when you are at the exit.